Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Trong clip trước mình đã chia sẻ với các bạn cách nấu phở bò truyền thống. Hôm nay mình xin chia sẻ thêm cách nấu phở bò cấp tốc bằng nồi áp suất điện như nồi Instant Pot, với thời gian nấu nhanh hơn rất nhiều mà chất lượng nước dùng vẫn trong và thơm ngon, không thua gì cách nấu truyền thống. Nguyên liệu và cách sơ chế xương bò các bạn xem trong clip cách nấu phở bò nhé. Mình đã chia sẻ rất kỹ trong clip này. Hôm nay mình chỉ tập trung vào cách nấu bằng nồi Instant Pot thôi nha các bạn. Sau khi sơ chế xương xong, các bạn cho xương ống bò vào nồi nè. Cho thêm nước ngập xương bò, sao cho nước không vượt quá mức max tối đa của nồi nhé. Sau đó mình cho thêm một củ hành tây nướng, một nhánh gừng nướng đã đập dập. Tiếp đó mình cho thêm nửa muỗng canh muối và vài viên đường phèn vào, khoảng 10g đó các bạn. Đóng nắp nồi và gạt khóa về sealing. Sau đó nhấn nút Ready to Cook. Chọn thời gian hầm là 1 giờ 20 phút và nồi sẽ tự động nấu. Nồi sẽ cần thời gian làm nóng trước khi bắt đầu nấu. Mình sẽ để ở đây và đi làm việc khác cho đến khi nồi nó báo nấu xong. Khoảng 2 tiếng sau mình sẽ quay lại là vừa. Sau khi nồi nấu xong, mình xả van và mở nắp nồi. Vớt hành tây và gừng ra. Nêm nếm lại cho vừa khẩu vị gia đình. Sau đó, cho lưới lọc hương liệu thơm vào. Nhớ ngâm nước sôi 10 phút trước khi cho vào nồi nha các bạn. Đóng nắp nồi lại, gạt van về sealing. Và chọn Pressure Cook và nấu thêm 10 phút nữa. Mình cho hương liệu thơm vào sau để phở có mùi thơm dịu nhẹ và nước dùng phở sẽ không bị quá đen do màu từ hương liệu thơm nó ra trong nước dùng đó các bạn. Nồi sẽ xả van từ từ và giữ ấm cho đến khi nào mình mở nắp để dùng. Rất tiện lợi phải không các bạn? Các bạn xem nè, nồi nước dùng phở của mình trong và thơm không thua gì cách hầm xương truyền thống. Cách này rất phù hợp với những bạn bận rộn, không có nhiều thời gian mà vẫn muốn thưởng thức tô phở bò tự tay mình làm. Bây giờ mình sẽ chan nước phở và thưởng thức nhé mọi người. Cách trình bày tô phở chi tiết và cách nấu phở bò truyền thống từ A đến Z các bạn xem trong link sau ha. Chúc các bạn thành công với món phở bò nhé. Đừng quên đăng ký kênh Cô Ba Bình Dương để nhận được nhiều chia sẻ hơn về nấu ăn nha. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn trong các clip sau nhé.